Xin chào, chào mừng các bạn quay trở lại với Lam Dream. Tình yêu thương trong thời virus. Chúng ta đang ở tập 4. Tôi gọi tập 4 là điều tốt nhất và tệ nhất. Ở đây các bạn có thể thấy hình ảnh một cặp đôi và họ trông thật sự hạnh phúc. Họ không thực Họ quá đẹp. Cả hai đều quá đẹp, giống như Seiji và bạn cậu ấy. Các bạn biết câu chuyện này. Và tôi biết câu chuyện này. Mọi người hỏi tôi, Gisela, con muốn từ bỏ ham muốn, con muốn sống một cuộc sống đơn giản. Con có nên từ bỏ việc có bạn trai, hay bạn gái, hay vợ, hay chồng không? Con có nên từ bỏ điều đó không? Tôi phải nói rằng, từ nhiều năm kinh nghiệm, có một người bạn đời tốt, đặc biệt một người bạn đời tâm linh là điều hạnh phúc nhất các bạn có thể làm trong cuộc đời của mình nếu nó diễn ra tốt đẹp. Vào những ngày hoàn hảo đó, nó thực sự giống như bức ảnh này và nó có cảm giác như phép màu. Tôi biết những người đã có một mối quan hệ khó khăn, rồi họ đã từ bỏ những mối quan hệ trong 10 năm, 20 năm, 30 năm. Tôi không biết, nó có vẻ rất buồn với tôi. Tôi nghĩ các bạn có thể làm cho nó hiệu quả nếu các bạn hiểu những hạt giống và nó có thể là điều đẹp nhất trong cuộc đời của các bạn. Tôi nghĩ đó là điều đẹp nhất trong cuộc đời của các bạn. Nhưng các bạn biết và tôi biết rằng khi nó trở nên tồi tệ, điều tốt đẹp nhất trên thế giới thay đổi thành điều khủng khiếp nhất trên thế giới. Và không có gì giống như nỗi khổ khi ở với ai đó trong cùng một ngôi nhà hoặc cùng một căn hộ. Và các bạn đã từng yêu thương nhau và bây giờ các bạn thực sự ghét người này hơn bất kỳ ai. Hoặc họ chỉ làm phiền các bạn mọi lúc và các bạn cảm thấy căng thẳng mọi lúc. Vì vậy, tập số 4 này, chúng ta gọi nó là điều tốt nhất và điều tồi tệ nhất, bởi vì dường như là khi một điều gì đó có thể rất đẹp đẽ, nó cũng có thể trở nên rất khủng khiếp. Nó chỉ phụ thuộc vào các bạn có thể tiếp tục những hạt giống này tốt như thế nào, loại hạt giống nào các bạn có thể gieo. Nhưng nó dường như là trong cuộc sống, những điều đẹp nhất có thể trở thành những điều khủng khiếp nhất. Bây giờ tại sao chúng ta nói về điều đó? Hãy cùng nhau quay lại văn bản nhé. Masung Nani, Ngài Pabongka Rinpoche đã mô tả thật tuyệt biết bao nếu một người tử tế với những người khác, đặc biệt trong những thời kỳ khó khăn, đặc biệt ở những nơi khó khăn và những thời kỳ khó khăn trong lịch sử. Giống như bây giờ, mọi người tử tế với nhau, mọi người chia sẻ mọi thứ, mọi người đối xử với nhau bằng sự tôn trọng và yêu thương trong những thời kỳ khó khăn này, thì họ như là một vị Phật quay lại hành tinh này. Những người đó rất đặc biệt và tôi phải nói rằng làm những điều tử tế nhỏ cho người khác trong những thời kỳ nguy hiểm này là điều ngọt ngào nhất. Ý tôi là nó sẽ làm cho các bạn hạnh phúc. Nó giống như một đường cao tốc trực tiếp đến hạnh phúc. Tất nhiên, nó là một điều khủng khiếp. Tất nhiên, nó đang tổn thương tất cả mọi người. Nhưng đây là thời gian mà các bạn có thể là một Phật tử thật sự. Các bạn có thể là một vị Phật. Bây giờ, các bạn có thể là một người thật sự đặc biệt. Vì vậy, đây là những cơ hội tốt. Bây giờ điều gì xảy ra nếu chúng ta nhượng bộ sự ích kỷ đó? Điều gì xảy ra nếu chúng ta có những cảm xúc này? Tôi không biết các bạn thì sao. Đối với tôi, nó là khi tôi không thể ngủ được. Ngày nay có vẻ như nhiều người đang gặp rắc rối về giấc ngủ hơn. Tất nhiên, nó là một thời gian nguy hiểm, một thời gian có nhiều nỗi lo. Chúng ta lo lắng về chính mình, chúng ta lo lắng về những người khác. Vì vậy, điều gì xảy ra nếu chúng ta nhượng bộ bản năng đó và chúng ta nói, được rồi, có 10 gói giấy vệ sinh, tôi sẽ mua tất cả chúng, quên những người khác đi. Hoặc lúc này tiền của tôi đang eo hẹp, vì vậy để tôi gọi cho nhà thờ hoặc điện thờ hoặc thánh đường Hồi giáo và để tôi hủy bỏ việc quyên góp mà tôi thực hiện hàng tháng. Tôi sẽ nói với họ về đây là khó khăn, hiện tại tôi đang có rắc rối, tôi không thể thực hiện việc quyên góp đó. Quên câu lạc bộ vàng đi.
tôi sẽ cắt việc quyên góp cho câu lạc bộ vàng. Vì vậy, thật cám dỗ khi nghĩ theo cách đó. Bây giờ, văn bản nói gì? Có một bản kinh được gọi là tôi yêu sự tử tế. Có một bản kinh được gọi là tôi yêu sự tử tế. Ratchachapa. Seiji có nó trong văn bản của anh ấy, Daichenjin. Đó là ích kỷ. Ở đây chúng ta có Chepa, nghĩa là tôi thực sự yêu và tôi coi trọng việc tốt với những người khác. Kinh đó nói rằng nó giống như người bạn gái hoặc nó giống như người bạn trai. Lale chuchum dewate. Đạo đức của một số người làm cho họ hạnh phúc cả ngày. Đạo đức của một số người làm cho họ đau khổ cả ngày. Khi các bạn giữ đạo đức, khi các bạn tử tế với những người khác, đó là khá nhiều định nghĩa của hạnh phúc. Và khi các bạn suy sụp và trong những ngày của virus, các bạn trở nên ích kỷ và các bạn nắm giữ những gì các bạn có và các bạn không chia sẻ và các bạn lo âu và các bạn căng thẳng và các bạn đối xử tệ với những người khác. Thế đấy, rồi thì phá vỡ những đạo đức tương tự là điều tồi tệ nhất. Vì vậy, đạo đức, những giới nguyện, những cam kết các bạn phải tử tế với những người khác. Họ giống như một người bạn trai hay bạn gái. Họ có thể làm các bạn vô cùng hạnh phúc hoặc họ có thể làm cho các bạn buồn và đau khổ khủng khiếp. Nếu các bạn phá vỡ những quy luật đạo đức đó, nếu các bạn đối xử với những người khác bủn xỉn và căng thẳng và không hạnh phúc, thì những giới nguyện tương tự sẽ làm cho các bạn đau khổ, hiểu không? Cũng giống như người bạn gái hoặc bạn trai đó. Và tôi đã tìm và lấy được nó cho các bạn. Tôi đã tìm thấy nó. Nếu các bạn giữ những hành vi tốt đó, nếu các bạn đối xử tử tế với những người khác, thì điều đó làm các bạn đẹp và các bạn có thể tin tưởng vào chính mình. Nếu các bạn chia sẻ những gì các bạn có trong thời virus, trong phần đời còn lại, các bạn có thể tin tưởng vào mình. Các bạn có thể tin tưởng vào các bạn. Và nếu bây giờ các bạn suy sụp và các bạn nhượng bộ sự ích kỷ, các bạn sẽ phải nghĩ về nó trong phần đời còn lại của các bạn. Tôi có thể nói với các bạn từ việc đã sống một cuộc đời dài, những lần tôi tốt với những người khác và tôi không ích kỷ. Chúng cho tôi rất nhiều niềm vui. Tôi có thể nghĩ về chúng mọi lúc. Tôi tự hào về chúng. Rangriche, nghĩa là các bạn có thể tin vào chính mình trong phần đời còn lại của các bạn. Sau đó có một bản kinh khác mà Ngài trích dẫn. Đó là bản kinh về những người luôn đối xử tốt với người khác. Có một dòng rất mạnh mẽ ở đó. Và tôi nhớ nó. Tôi đã nghe về nó nhiều lần. Và nó là tôi sẽ nói lại lần nữa. Mất mạng là một điều khó khăn. Mất mạng là một điều khó khăn. Nhưng mất đạo đức thì tồi tệ hơn rất nhiều. Nếu các bạn so sánh, suy sụp trong suốt thời virus và trở nên ích kỷ thì tồi tệ hơn là chết.
Thà các bạn chết còn tốt hơn các bạn đã ích kỷ trong thời virus. Thật kỳ lạ, đúng không? Thật kỳ lạ khi nói điều đó. Gisela, mọi người đều hơi ích kỷ. Con chỉ mua thêm một ít giấy vệ sinh. Con không phải là một loại quái vật. Không, Phật nói một chút hành vi ích kỷ trong thời virus thì tồi tệ hơn là chết. Và có một cuộc tranh luận về cách đánh vần ở đây. Một số bạn biết một chút tiếng Tây Tạng. Lai. Có một từ ở đây, lai. Và nếu các bạn đánh vần nó với BLA, Bao la chala. nếu các bạn đánh vần nó BLA, điều đó có nghĩa là thà chết còn hơn là ích kỷ trong thời virus. Nếu các bạn đánh vần nó với một chữ S và chính tả trong kinh điển là khoảng 50-50, nó sẽ rất thú vị khi thử tìm trong tiếng Phạn bởi vì điều đó sẽ quyết định nó. Nếu các bạn đánh vần nó với một chữ S salatala, nó có nghĩa là nhiều, Dễ dàng hơn rất nhiều. Không vấn đề gì. Chết thì dễ dàng hơn ích kỷ trong thời virus rất nhiều. Chết sẽ là một điều dễ dàng so với việc không chia sẻ tiền của các bạn trong thời virus. Ồ, ý thầy là gì? Và chúng ta có một hình ảnh ở đây. Tôi đã dành rất nhiều thời gian để làm vườn vì tôi bị nhốt trong nhà. Tôi đã từng để Veronica làm tất cả việc làm vườn và tôi thường thưởng thức những bông hoa. Bây giờ cô ấy thì giống như, được rồi, anh ở đây, anh phải nhổ một ít cỏ dại. Vì vậy, những gì các bạn nhìn thấy ở đây là... Các bạn biết làm vườn không phải là việc trồng những cây hoa đẹp. Làm vườn là việc quỳ gối và nhổ cỏ hàng giờ. Nó là một điều ngu ngốc. Thật ra, chúng tôi đã có một cuộc tranh luận. Tôi nói, đây không phải là một cây cỏ dại. Anh không nhổ nó. Cô ấy nói, nó là một cây cỏ dại. Tôi nói, nhưng nó là một cây hoa đẹp. Cô ấy nói, đúng, nó là một cây cỏ dại có một bông hoa đẹp. Tôi nói, nhưng nếu nó có một bông hoa đẹp, nó không phải là một cây cỏ dại. Chúng ta nên trồng nó. Cô ấy nói, không, đây là một cây cỏ dại. Tôi nói, ai quyết định đây là một cây cỏ dại? Cô ấy nói, em không biết mọi người đã quyết định đây là một cây cỏ dại. Tôi nói, nhưng anh thích hoa này, những con ong thích hoa này. Chúng tôi đã có một cuộc tranh luận giống như thế. Tuần trước tôi đã mua một số cây hoa cho mùa thu bởi vì chúng tôi phải trồng những loại hoa khác nhau cho những con ong của chúng tôi. Chúng tôi có một tổ ong. Tôi đã tìm thấy một loại hoa. Trên bao bì nói rằng ở Hawaii thì đây là một loại cỏ dại. Ở California đây là một loại hoa trong vườn. Tôi đã chỉ cho cô ấy thấy đây là tính không của cỏ dại. Vì sao tôi lại nói về điều đó? Khi các bạn nhổ một cây cỏ dại, các bạn phải cẩn thận không lắc nó. Bởi vì khi các bạn lắc nó thì 100 hạt giống rơi ra từ vỏ hạt. Khi các bạn nhổ một cây cỏ dại, nếu các bạn lắc nó, thì nó sẽ tạo ra hơn 100 cây cỏ dại. Hiểu ý tôi chứ? Vì sao tôi lại nói về điều đó? Hành xử ích kỷ trong thời virus. Không chia sẻ những gì các bạn có trong thời virus. Nó giống như một cây cỏ dại và nó sẽ tạo ra hơn 100 hoặc hơn 1.000 những sự kiện ích kỷ. Các bạn hiểu ý tôi chứ? Sẽ tốt hơn nếu các bạn chết ngay trước khi các bạn ích kỷ. Vì nếu các bạn có một chút ích kỷ với những việc nhỏ bé, trong những ngày khó khăn khi tất cả mọi người cần các bạn không ích kỷ, thì các bạn đang gieo nhiều hạt giống hơn để trở nên ích kỷ trong tương lai. Hàng ngàn hạt giống. Các bạn đang lắc một cây cỏ dại. Đây là một điều rất thú vị. Nếu các bạn chết sẽ tốt hơn là ích kỷ theo cách vụn vặt trong thời virus, bởi vì điều đó sẽ tạo ra hơn 1.000 những sự kiện ích kỷ. Và các bạn sẽ đau khổ nhiều hơn là nếu các bạn đã chết. Được chứ? Các bạn biết đấy, không phổ biến khi nói những điều giống như vậy ở Mỹ. Chúng tôi lẽ ra không nên nói những điều như thế, nhưng đó là sự thật. Đó là sự thật. Và tôi đã không nói điều đó. Đức Phật đã nói điều đó. Thà chết còn hơn ích kỷ theo cách vụn vặt trong thời virus. Nó không có nghĩa là các bạn nên kết liễu đời mình nhé. Nó không có nghĩa đó. Nó có nghĩa là đừng sống ích kỷ. Hãy trở nên không ích kỷ và đừng phá vỡ những giới nguyện của các bạn chỉ vì một con virus đi khắp nơi. Những giới nguyện của các bạn lẽ ra nên được tồn tại lâu hơn việc đó. Các bạn không kết thúc ở đây. Đây không phải là kết thúc. Nếu các bạn bị nhiễm virus và các bạn qua đời,
Đó không phải là kết thúc. Các bạn sẽ tiếp tục, các bạn sẽ sống ở một nơi khác. Thật hài hước. Mọi người nói, con không tin vào một kiếp sống tương lai. Tôi nói, bạn có được sinh ra không? Thì có. Vậy thì bạn được sinh ra bằng cách nào? Những nguyên nhân và điều kiện, thưa Gisela. Nguyên nhân và kết quả. Những nguyên nhân nhỏ hội tụ với nhau, con được sinh ra. Nên tôi đã nói, liệu nó có thể xảy ra lần nữa không? Họ nói không. Tôi nói, trong 1.000 năm liệu nó có thể xảy ra lần nữa không? Thì có thể. Trong 1 tỷ năm liệu nó có thể xảy ra lần nữa không? Con đoán có thể. Trong 1 tỷ năm liệu nó có thể xảy ra lần nữa không? Chắc chắn. Được rồi, vậy bạn sẽ được sinh ra lần nữa. Tất nhiên. Sau đó Ngài Pabongka Rinpoche nói, tại sao Đức Phật trở nên cực đoan như vậy? Tại sao Đức Phật nói chết thì tốt hơn? Ngài ấy nói như này, khi các bạn chết, các bạn chỉ mất đi một kiếp sống. Khi các bạn chết trên thế giới này, trong suốt thời virus này, nếu các bạn chết, các bạn mất đi một kiếp sống. Nhưng nếu các bạn suy sụp trong thời kỳ áp lực của virus và các bạn ích kỷ và làm tổn thương những người khác, các bạn không chia sẻ những gì mình có với những người khác, thì các bạn đang gây ảnh hưởng. Ngài ấy nói 100 lần 1.000 kiếp sống, 10 triệu kiếp sống. Các bạn đang gây ảnh hưởng đến 10 triệu kiếp sống. Các bạn sẽ không hạnh phúc. Các bạn sẽ không được sinh ra đến một nơi tốt đẹp, với một gia đình tốt. Và về cơ bản, các bạn đang hy sinh hạnh phúc của 10 triệu kiếp sống bằng việc ích kỷ trong suốt thời virus. Các bạn cũng sẽ chết thôi. Sẽ tốt hơn nếu các bạn đã chết. Các bạn sẽ có một cuộc sống kinh khủng trong 10 triệu kiếp sống. Ôi Gisela, vậy thì quá nhiều. Làm thế nào một sự ích kỷ nhỏ bé lại có thể hủy hoại 10 triệu kiếp sống được? Thì làm thế nào một tế bào từ mẹ của bạn được gọi là một trứng hoặc một noãn và một tế bào từ cha của bạn trong tinh trùng, làm thế nào chúng có thể tạo ra cơ thể của bạn? Tôi tin rằng con số là 100 tỷ tế bào. Các bạn phải kiểm chứng cho tôi. Nhưng con số của những tế bào trong cơ thể con người là khoảng 100 tỷ. Đừng nói với tôi hai thứ không thể tạo ra 100 tỷ thứ, bởi vì lưỡi của bạn đã từng nói với tôi như thế cũng đã là bằng chứng rồi, rằng điều đó là sai. Điều này là khá hài hước. Tôi đã tìm và lấy được đoạn trích dẫn này từ cuốn Lamrim Chenmo của Ngài Tsongkhapa. Nó nói rằng chết thì tốt hơn, từ được dùng là tốt hơn. Sau đó tôi đã tìm trong Kango và nó nói dễ hơn. Đó là cách viết khác. Chết là một điều dễ hơn. Vì vậy các bạn có thể biến tấu nó. Có lẽ các bạn có thể tranh luận về nó. Sau đó Ngài Pabongka Rinpoche đã trích dẫn Lung Namje. Đây là kinh luật cổ. Tôi nghĩ nó bị đánh vần sai ở đây trong phần tên. Đại khái là chúng ta đang tiếp tục một chủ đề khác và đó được gọi... Các bạn muốn gọi nó là gì? Không tôn trọng những quy tắc. Ví như, được rồi, đúng, lẽ ra con nên chia sẻ giấy vệ sinh của con. Hãy nói cho con những điều trọng đại, Gisela. Thầy biết đó, hãy nói cho con về vaccine. Hãy nói với con về gói cứu trợ 1.000 tỷ đô la. Nhưng đừng nói với con về điều nhỏ nhặt này. Cái gì? Con lẽ ra nên chia sẻ giấy vệ sinh của con hả? Thực tế nào? Gisela, hãy nói về một điều gì đó lớn lao. Vậy nên phần tiếp theo của Lamrim là tất cả về sự hiểu biết rằng nó là những điều nhỏ bé. Pháp nằm trong những điều nhỏ bé. Pháp nằm trong những hành vi nhỏ bé của các bạn. Không giống như phát minh ra một loại vaccine, hoặc được vậy thì tốt, hoặc gây quỹ 1 tỷ đô la cho cả nước để có một khoản tiền lương. Đó là những điều tốt. Nhưng mà cuộc sống tuyệt vời nằm trong những điều nhỏ bé. Vẻ đẹp của cuộc sống nằm trong những điều nhỏ bé. Ngài ấy nói đó là một điều tuyệt đẹp. Vậy nên đừng bỏ qua nó.
Đó là từ mà tôi đang tìm kiếm. Trong tiếng Anh của người Mỹ, chúng tôi nói đừng bỏ qua nó, đừng nói tất cả những điều đó. Thôi nào, dừng nói về giấy vệ sinh, hãy bắt đầu nói về gói kích cầu trị giá 10 tỷ đô la đi. Không, sự thành công của việc thực hành của các bạn nằm ở những điều nhỏ bé. Đừng bỏ qua những điều nhỏ bé. Nhiều điều nhỏ bé tạo nên một vị Phật. Vậy thì một người bỏ qua những điều nhỏ bé và nói, ôi, điều này không quá quan trọng, điều này không quan trọng đến vậy đâu. Người đó, Jen Wang. Đây là một thành ngữ rất nổi tiếng trong trường phái duy thức, Jen Wang. Các bạn có nhớ không? Ai có thể nói cho tôi không? Thưởng 50 đô la. Jen Wang. Khác. Sức mạnh khác. Dưới sức mạnh khác. Ở đây các bạn thấy nó trong một câu bình thường. Vậy thì Jen Wang là một từ của trường phái duy thức chỉ nguyên nhân và kết quả thực sự. Bởi vì những nguyên nhân phải đợi, những kết quả phải đợi những nguyên nhân. Những nguyên nhân là những nhà tài phiệt, kết quả là những người trợ lý của họ. Và những kết quả phải phục vụ những nhà tài phiệt, kết quả phải đợi nguyên nhân. Dù sao thì Jen Wang, người này bỏ qua những chi tiết nhỏ về việc tử tế với những người khác. Họ nói như này, con là một Phật tử quan trọng, con xử lý hàng triệu đô la. Con không giữ cửa mở cho mọi người. Con đang thực hành đạo Phật của con, Gisela, ở một cấp độ cao hơn. Vậy thì bạn không hiểu về nó. Sự thành công của việc thực hành của bạn nằm trong những điều nhỏ bé, và khi bạn bỏ qua nó, bạn đang làm tổn thương những điều to lớn. Và Ngài ấy đưa ra một ví dụ. Ngài ấy đưa một ví dụ, và nó khá lạ. Các bạn phải ở Ấn Độ để hiểu điều đó. Những cây xoài non là một phần to lớn trong đời sống người dân Ấn Độ. Nếu các bạn sống ở Ấn Độ, mùa xoài là một khoảng thời gian vui vẻ. Đó là một khoảng thời gian thực sự rất hạnh phúc khi đến mùa xoài. Những trái xoài đầu mùa trị giá 20 đô la. Và sau đó, một tuần chúng trị giá 5 đô la. Một tuần sau nữa, chúng còn 50 xu. Và một tuần sau nữa, tất cả mọi người cố gắng đem chúng đi cho. Vậy thì dù sao đi nữa, những cây xoài rất có giá trị ở Ấn Độ và rất ngon và rất có năng suất. Nhưng chúng thường có cỏ dại mọc xung quanh chúng. Đôi lúc người ta sẽ đi ra để cắt cỏ dại với một cái liềm, và họ sẽ vô tình cắt trúng cây xoài. Vậy thì ví dụ đại diện cho điều gì các bạn? Câu hỏi trị giá 30 đô la. Anh ấy cắt cỏ dại và anh ấy đã cắt cây xoài. Anh ấy đã bỏ qua. Anh ấy đã bỏ qua. Anh ấy nói, đừng nói với con về việc chia sẻ giấy vệ sinh. Điều đó giống như cỏ dại. Đúng vậy. Nhưng nếu các bạn lờ cỏ dại đi, nếu các bạn không xử lý cỏ dại đúng cách, các bạn mất vườn xoài của các bạn. Điều này hợp lý chứ? Nếu các bạn không cắt bãi cỏ đúng cách, các bạn sẽ khiến bánh xe của mình bị xẹp. Điều này là thế nào? Hãy nghĩ về điều đó. Nó có nghĩa cải thiện những điều nhỏ bé trong việc thực hành pháp của các bạn. Thêm vào đó, các bạn bảo vệ những điều to lớn. Nhưng nếu các bạn tùy tiện với những điều nhỏ bé, các bạn sẽ hủy hoại những điều to lớn. Điều đó là thế nào? Ví dụ nổi tiếng. Vậy trong... Tôi sống ở Arizona và chúng tôi là những người ngốc nghếch trong thời virus. Chúng tôi không thích luật lệ, chúng tôi không thích bị sai bảo phải làm gì. Vì vậy chúng tôi giống tiểu bang tồi tệ nhất ở Mỹ với dịch virus. Nó không có nghĩa là đừng đến thăm tôi nhé. Chúng tôi sẽ vượt qua nó. Chúng tôi có một tiểu bang rất lớn. Phải mất 6 hoặc 7 giờ lái xe đến trung tâm tu học của chúng tôi. Và các bạn không rời khỏi tiểu bang. Và chúng tôi thích lái xe thật nhanh. Đây là tiểu bang duy nhất ở Mỹ mà các bạn không phải đội mũ bảo hiểm khi ngồi trên xe máy. Bởi vì chúng tôi thích lái xe thật nhanh và chúng tôi thích sự nguy hiểm. Điều đó thật là ngu ngốc trong thời virus.
Chúng tôi nhận được rất nhiều vé phạt. Chúng tôi nhận được rất nhiều vé phạt quá tốc độ. Cảnh sát thích ngồi đó và bắt người dân Arizona bởi vì chúng tôi luôn luôn đi quá nhanh. Bây giờ, ngay cả khi tôi còn nhỏ, khi tôi còn là một đứa trẻ nhỏ, mẹ tôi thường lái xe quá nhanh. 4 anh em ở trong xe và mẹ tôi đang lái xe quá nhanh. Và cảnh sát sẽ dừng bà ấy lại. Bà ấy chưa bao giờ khóc. Luôn như thế, tôi chưa bao giờ thấy bà khóc. Ý tôi là đôi khi, trong một bộ phim hay hoặc gì đó, khi cảnh sát dừng bà lại, bà bắt đầu bật khóc. Ôi ôi, tôi có 4 đứa con ở trong xe, tôi không có đủ thức ăn. Cảnh sát thì, được rồi, lần tới đừng lái quá nhanh nhé, đừng lo lắng, tôi sẽ không phạt cô đâu. Nó thực sự buồn cười. Và sau đó bà ấy kéo cửa sổ lên và những giọt nước mắt ngừng rơi. Và bà nói, được rồi, các con, chúng ta đi nào. Viên cảnh sát, anh ấy cho chúng ta nghỉ giải lao. Vì vậy, ở trong Lam Rim nói rằng, các bạn có thể được thoát khỏi các thế lực nếu các bạn biết cách nói như thế nào. Nếu các bạn biết khóc như thế nào. Thỉnh thoảng các bạn không bị phạt cho những việc các bạn làm. Nhưng mà, ngài ấy định nói gì? Trên thế giới này, các bạn có thể thoát khỏi điều đó, nhưng các bạn không thể thoát khỏi nghiệp của các bạn. Các bạn không thể thoát khỏi nghiệp của các bạn. Nghiệp không giống như một cảnh sát. Nếu các bạn bắt đầu khóc, cảnh sát sẽ nói, không sao đâu, không sao đâu. Nghiệp không bao giờ có một ngoại lệ. Nghiệp luôn luôn quay trở lại với các bạn. Nếu các bạn phá vỡ chỉ một quy tắc nhỏ mà Đức Phật đã cho chúng ta, thì các bạn đang ở trong một thời gian tồi tệ. Có thể các bạn sẽ bị sinh ra như là một con vật. Ngài ấy nói ở đây, sau đó Ngài ấy nói, và đây là một thứ kỳ lạ trong tiếng Phạn được gọi là Ala, và Ala trong tiếng Phạn là hạt giống bạch đậu khấu. Thứ rất ngon mà họ cho vào trong trà Ấn Độ. Tôi có một bức hình của một cây Ala ở đây. Nó có những chiếc lá rất kỳ lạ, những chiếc lá trông rất lạ lùng. Tôi đã không đánh số nó, các bạn. Tôi chỉ ném nó vào đó. Xin lỗi, được rồi nhé. Vâng, đó là một cây bạch đậu khấu. Ở đây nói, các bạn sẽ kết thúc giống như là anh chàng cây bạch đậu khấu đó. Đây là một sự liên quan tới một người và nó là một câu chuyện hay. Đây là câu chuyện. Và tôi nghĩ nó có thể liên quan đến virus. Nhưng mà Phật tử phải có trách nhiệm tôn trọng môi trường. Được chứ? Phật tử, chúng ta được yêu cầu bởi Đức Phật phải tôn trọng môi trường. Ví dụ, các tăng và ni không được phép cắt một cây xanh mà không có một lời cầu nguyện đặc biệt. Đó là một giới nguyện. Chúng tôi không được phép cắt một cây xanh mà không có một nghi lễ đặc biệt, bởi vì Đức Phật nói rằng các bạn đang phá hủy một thành phố dành cho những sinh vật bé nhỏ. Nó giống như các bạn đánh bom toàn thành phố dành cho những sinh vật bé nhỏ. Có những sinh vật rất bé nhỏ mà các bạn không thể nhìn thấy, chúng đang sống ở dưới những chiếc lá cây, quanh cái cây. Và khi các bạn cắt cái cây đó, hoặc các bạn nhổ một cái cây, hay là các bạn làm ô nhiễm và các bạn hủy hoại toàn bộ rừng Amazon, các bạn hủy hoại hàng tỷ ngôi nhà của mọi người. Từ người, mọi người trong đạo Phật không phân biệt giữa con người và những con vật. Khi các bạn tàn phá rừng Amazon, các bạn đang phá hủy hàng tỷ ngôi nhà của mọi người và các bạn có nghiệp cho việc phá hủy hàng tỷ ngôi nhà của mọi người. Trong luật, chúng ta thậm chí không được phép nhổ nước bọt vào một cái cây, bởi vì chúng ta có thể làm tổn thương một số sinh vật bé nhỏ sống ở đó. Đó là thành phố của chúng. Nó có thể nhấn chìm một vài trong số chúng. Nó rất thú vị. Dù sao, có một tu sĩ thời cổ đại, ông ấy đọc một giới nguyện nhỏ bé này. Giới nguyện nhỏ bé của tu sĩ nó được gọi là một tungche. Nó là một giới nguyện nhỏ bé, và giới nguyện nhỏ bé đó là không nhổ nước bọt lên các cây xanh và không cắt các cây xanh khi không có mục đích đặc biệt. Ông ấy thực hành thiền định trong một hang động và ông ấy Gorek.
Korech có nghĩa là cạo đầu. Có một cái cây ala mọc ở trên đỉnh hang, ngay lối cửa vào. Và mỗi lần ông ấy ra ngoài, nó lại cọ vào đầu của ông ấy, cái đầu trọc của ông ấy. Rất nhiều lần, ông ấy nói, ta phải nhổ cái thứ này đi. Và rồi, ông ấy nhớ tới giới nguyện của mình. Ông ấy nói, không, có màu xanh lá. Có những sinh vật bé nhỏ đang sống ở đó. Có thể có cả một thành phố của những sinh vật bé nhỏ. Ta không nên nhổ nó đi. Nhưng mà mỗi ngày ông ấy vẫn cọ phải nó. Một ngày ông ấy cọ phải nó 3 lần. Sau đó ông ấy nói, thế thôi, ta sẽ nhổ cái cây này. Ông ấy đã nhổ cái cây. Điều đó thật tệ. Nhưng sau đó ông ấy nói điều gì đó còn tệ hơn. Ông ấy nói, những quy tắc nhỏ ngu ngốc này Đức Phật chồng chất lên chúng tôi 253 quy tắc nhỏ cho các tu sĩ. Nó quá nhiều. Phật đang nghĩ gì? Thật là ngớ ngẩn. Những giới nguyện của tu sĩ này thật là ngớ ngẩn. Ông ấy nói điều gì đó giống như thế. Đoán xem điều gì xảy ra với ông ấy. Ông ấy được sinh ra là một con rồng, như một con rồng nhỏ, và ông ấy có, tôi quên rồi, 7 cái đầu hay gì đó. Tất cả chúng trông giống như một cây bạch đậu khấu. Ông ấy giống như một cây bạch đậu khấu biết đi. Đó là câu chuyện của anh chàng này. Tôi thích bức hình tiếp theo. Tôi sẽ cho các bạn xem bức hình tiếp theo. Nếu các bạn nói về đạo Phật, nói về môi trường, bảo vệ môi trường như thế nào, ở trong bức hình kế tiếp, các bạn có thể thấy ai đó đang uống nước từ một dòng suối. Vì thế, vào thời xa xưa, 2.500 năm trước, khi các tu sĩ cần nước, họ chỉ cần đi tới một dòng suối và uống nước. Nhưng họ được yêu cầu bởi những giới nguyện của tu sĩ là trước tiên hãy kiểm tra nước xem liệu có bất kỳ sinh vật nhỏ bé nào ở trên mặt nước không. Chúng tôi thậm chí còn phải dùng một chiếc rây. Các tu sĩ phải luôn mang theo chiếc rây. Ngày nay họ đưa cho các bạn một chiếc rây, nhà bếp. Nó to cỡ như thế này khi các bạn trở thành một tu sĩ. Nó thật là buồn cười, bởi vì sau đó các bạn chỉ giữ nó ở trong phòng của mình trong suốt phần đời còn lại. Nhưng vào thời xưa, các bạn phải có một cái rây vải nhỏ mà các bạn luôn giữ ở thắt lưng. Và khi các bạn đi đến con suối để uống nước, trước tiên các bạn lọc nước và chắc chắn rằng không có sinh vật nào vô tình bị thiệt mạng bởi các bạn. Không có những con bọ nhỏ bé nào bị các bạn vô tình làm thiệt mạng. Và có một quy tắc rất thú vị trong các giới nguyện của các tu sĩ, đó là nếu một nhóm các tu sĩ đi xuống suối để uống nước, người kiểm tra với chiếc rây của vị ấy nên là người tốt nhất. Quy tắc đó là nếu có 5 tu sĩ, họ nên chọn tu sĩ từ bi nhất để kiểm tra nước. Vì thế nếu một tu sĩ không được phép thậm chí uống một ngụm nước từ một dòng suối nhỏ, nếu không bảo vệ những sinh vật ở đó, sau đó điều gì sẽ xảy ra với toàn hành tinh của những người mà phá hủy các dòng sông của toàn thế giới, của hàng tỷ các sinh vật? Điều gì sẽ xảy ra đối với những con người đó? Đó là cấp độ mà chúng ta phải có trách nhiệm chăm sóc môi trường của chúng ta, được chứ? Tôi sẽ tiếp tục. Tôi đã hơi quá thời gian một chút, nhưng mà tôi xin lỗi. Nó rất khó cho tôi để đoán được nó sẽ tốn bao lâu. Tôi sẽ hoàn thành phần này. Điều đó là có thể nếu như các bạn đang sống ở một đất nước với một vị vua rất độc ác, mà đôi khi họ sẽ giết các bạn vì những điều nhỏ nhặt, và đôi khi họ sẽ để các bạn đi vì những điều lớn lao. Nó chỉ phụ thuộc vào tâm trạng của vua. Nhưng nếu như các bạn phá vỡ một quy tắc nhỏ đặt ra bởi Đức Phật, ví dụ về việc phá hủy nhà của những sinh vật bé nhỏ trong những dòng suối hay trên những chiếc lá, điều tương tự sẽ xảy ra với các bạn, điều mà đã xảy ra với ông đầu bạch đậu khấu. Ông ấy được gọi là ông đầu bạch đậu khấu. Ông rồng đầu bạch đậu khấu. Các bạn sẽ trở thành giống như vậy.
Trong kiếp trước của ông ấy, con vật đó với những cái đầu lạ lùng nhổ cái cây mà đã cọ vào đầu mình. Và ông ấy đã nói, đây là những quy tắc ngớ ngẩn. Sau đó Ngài ấy nói, hãy nhìn này, ông đầu bạch đậu khấu đã trở thành một con vật bởi vì vặt vài chiếc lá của một cái cây bạch đậu khấu mà cọ vào đầu của ông ấy. Các bạn và tôi, chúng ta làm rất nhiều việc tồi tệ hơn thế, rất nhiều lần trong một ngày. Chúng ta không nói về việc các bạn đã phá hủy một vài chiếc lá của một cái cây. Chúng ta nói về việc các bạn đã phá hủy hành tinh của rừng rậm và cây cối. Các bạn đã phá hủy toàn bộ hệ sinh thái của đất nước mình. Vì vậy, Ngài ấy nói, Jitagur, các bạn hãy suy nghĩ về điều đó. Nó thật buồn cười. Lama thì giống như... Các bạn hãy nghĩ về điều đó. Các bạn hãy quyết định điều gì sẽ xảy ra với mình. Ngài ấy dừng lại như vậy. Ngài không giảng xa hơn về điều đó. Được rồi, chúng ta đã kết thúc tập đó. Nó có nghĩa là hãy tử tế với hành tinh của các bạn. Đừng nói rằng đây là lúc nền kinh tế khó khăn. Chúng ta có thể sử dụng than, chúng ta có thể đốt than trong một thời gian. Chúng ta vừa mới có virus và chúng ta cần phải giúp nền kinh tế vận hành. Cũng ổn thôi khi quên đi môi trường một thời gian. Và điều đó thực sự ngớ ngẩn. Khi nền kinh tế tồi tệ, nếu các bạn muốn nền kinh tế tốt hơn, thì hãy tử tế với thiên nhiên và hãy tử tế với bầu trời xanh đẹp đẽ này, thế giới thực vật xanh này, bởi vì điều đó sẽ khiến cho nền kinh tế của các bạn tốt lên. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo. Cảm ơn các bạn, cảm ơn team, cảm ơn CG.